Hello, xin chào các bạn nha. Nay mình làm quay lại kênh của Điện Thoại Số nha. Nay mình làm cái clip làm con Huawei i9 29 loa rè nha các bạn. Này giờ mình test âm thanh cho các bạn nghe, nó bị rè là nhiều lắm nha các bạn. Mình không có test nhạc trên YouTube được, sợ dính bản quyền nha các bạn. Nên mình test nhạc chuông trong cái này cho các bạn nghe thử nha. Đó, nghe nó bị rè nha các bạn. Đó, nghe nó bị rè nữa, nó khẹt nó rè các bạn. Đó, nghe nó rè nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành mình tháo máy cho các bạn nha. Cái này tháo thì mình tháo cái nắp lưng này trước nha các bạn. Cái này tháo cái nắp lưng mà mình tháo sẵn cho các bạn coi, đỡ tốn thời gian nha các bạn. Này nó có cái cổng cáp nối vân tay á, các bạn mở ra, các bạn né cái khúc này ra nha, nhấc nhẹ nhẹ lên, các bạn gỡ cái vân tay ra trước này. Cái này mình tháo sẵn á, các bạn đỡ tốn thời gian các bạn coi á. Mình tháo cùm loa, mình phải tháo hết cái ốc này các bạn. Và trước khi tháo á, thì mình cách ly cái chân pin ra nha các bạn, để hồi mình gắn vô không chuẩn nó sẽ mất nguồn hay là chạm máy nha. Cái này chân pin này, cách ly chân pin này. Rồi giờ mình tiến hành mở cái cùm loa ra này, mở cái nguyên cùm này ra nha. Mình gỡ cái chụp này lên trước xong mình mở được cái loa này nha các bạn. Rồi, cái này cũng dễ tháo đó. Cái này là cái loa này, giờ mình gỡ cái loa ra. Cái loa đây là loa của máy nha các bạn. Rồi, cái này là loa bên mình này, bên mình có bán linh kiện loa cho các bạn ở xa, các bạn đặt hàng mình gửi về nha các bạn. Bên mình có bán tất cả các linh kiện độc lạ, loa chuông mic, sửa chữa các dòng máy luôn nha các bạn. Rồi, cái này khá đơn giản, là ráp vô mấy cái khớp là nó dính vô rồi, không có khò hàng gì hết. Lát sơ máy ngóc rồi mình test lại thử là cái loa này có ok không. Bây giờ mình gắn pin mình test lại coi cái loa mới mình có ok không nha.
Giờ mình test cái loa mới của mình này. Nghe trong rồi ấm luôn các bạn, nãy nghe nó rè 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 rè. Nghe trong này mình không có mở nhạc được, sợ dính bản quyền cho nên hơi khó nghe cái rè chút, mà cái này nghe nó trong nhưng mà bây giờ mình thấy là mình ráp full máy lại luôn nha. Cái này tại bảo hành bên mình các bạn, mình thay loa hay gì đó là bên mình bảo hành cho một tháng nha, như loa rè hay là không nghe gì nữa mình quay lại mình bảo hành cho các bạn nha, mình đổi mới loa khác. Đấy là mình phải vệ sinh sạch cái keo cũ của nó đi nha các bạn. Này có dán là mình vệ sinh sạch đi rồi mình ráp nha. Này mình vệ sinh sạch rồi nha bạn, này mình vệ sinh chú ý chứ không là sợ nó tróc thủy mấy cái nắp lưng này nha, nó dễ tróc thủy đó. Mình vệ sinh hết cái lớp keo cũ là được rồi. Mình ráp, bạn nhớ ráp cái cáp vân tay vô nha bạn. Cái này mình bắn keo nước nên mình phải vệ sinh sạch hết này rồi mình mới bắn nó mới dính được nha bạn. Cái này mình dán keo nước thì mình buộc dây thun cố định nó khoảng 30 phút rồi mình
vệ sinh lại cho khách nha các bạn. 30 phút là khô rồi. Để mình test lại cái loa đó nha bạn, ráp vô mình test lại. Loa nghe trong ấm nha bạn, mình không có mở nhạc được cho nên mình để các bạn nghe nó hơi khó phân biệt cái rè, nhưng mà cái nãy là nó rè nhiều, còn này giờ nó trong luôn các bạn. Rồi mình đã hướng dẫn bạn thay cái loa ngoài của Huawei i9 2019 nha bạn. Bên mình có thay thế sửa chữa bản linh kiện tất cả các dòng smartphone này nha. Các bạn có thắc mắc hay là cần cái gì mình cứ liên hệ cái số điện thoại mình để bên dưới nha. Cảm ơn các bạn đã coi clip.